Khi không gian trong lành, đất trời tràn nhựa sống, xuân mang về hạnh phúc khi chăm chút vun trồng, hoa tình yêu bừng nở cho nhà nhà an vui, cho cuộc đời đầm ấm. Khu đô thị Sa La hội tụ tinh hoa cuộc sống. Chúc mừng năm mới 2017.